Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn một món bánh theo cảm nhận của Hana ăn ngon hơn bánh dứa truyền thống. Vỏ bánh mềm tan trong miệng, nhân bánh kết hợp thêm các nguyên liệu khác sẽ mang tới cho cô bác, anh chị và các bạn một hương vị mới lạ. Đặc biệt với cách nướng này, vỏ bánh không bị mất nét, bánh không bị chảy xệ. Hôm nay, Hana chia sẻ thêm với cô bác, anh chị và các bạn cách trồng khóm. Khóm này sau khi mình mua về, đừng bỏ cái phần cuống bên trên. Mình sẽ đem đi ngâm nước cho tới khi ra phần rễ trắng. Đây là phần đầu khóm Hana ngâm. Sau khi ra rễ trắng như vậy, mình sẽ đem đi trồng xuống đất. Và đây là thành quả của Hana thu được. Mình không cần phải tưới nhiều nước hoặc là tưới nhiều phân. Và bây giờ mình trở lại với công thức làm bánh. Khóm sau khi gọt vỏ và bỏ mắt, mình sẽ lấy 400g, bỏ cùi và đem đi cắt nhỏ. Để thay đổi khẩu vị cho phần nhân khóm thì Hana dùng thêm 200g táo. Sau khi gọt vỏ, rửa thật sạch, bỏ lõi bên trong, mình cũng đem đi cắt nhỏ và cho vào son khóm. Đường thì mình sẽ dùng hai loại, 80g đường cát trắng và 30g đường cát nâu. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích, mình có thể dùng một loại đường mà mình thích cũng được. Cho son táo và khóm lên bếp, đảo đều và đậy nắp lại, nấu ở lửa vừa. Thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ trở đều lên. Khi khóm sôi thì mình sẽ mở nắp ra, khuấy đều và tiếp tục nấu cho tới khi rút hết phần nước bên trong. Khi khóm đã rút hết nước thì cho vào 50g mạch nha, khuấy đều lên. Lúc này mình sẽ hạ ở lửa vừa và nhỏ, vừa sền vừa đảo đều cho tới khi phần nhân này đặc lại. Khi nhân bắt đầu đặc sệt lại thì thêm vào 30g đậu phộng rang giã nhỏ, trộn đều thêm khoảng 1 phút nữa thì mình tắt bếp. Phần nhân này cô bác, anh chị và các bạn đừng làm khô quá, một chút nhân nguội, nhân sẽ cứng hơn. Sau khi sên xong phần nhân, mình sẽ cho ra ngoài hộp để nguội, sau đó cho vào tủ lạnh. Phần nhân này cô bác, anh chị và các bạn có thể chuẩn bị trước 1-2 ngày cũng được. Để phần bột được thơm ngon hơn, Hana sử dụng thêm lòng đỏ trứng muối. Cho vào chén một ít rượu nấu ăn và để qua một bên. Lòng đỏ trứng muối thì mình sẽ đem đi rửa thật sạch dưới vòi nước, sau đó cho vào chén rượu. Đây là trứng muối Hana cũng tự làm, rất là đơn giản, chỉ cần nấu nước với muối để nguội, cho trứng vào ngâm khoảng 3 tuần lễ là mình đã có trứng muối để sử dụng. Trong khi rửa trứng, bắt sẵn một ít nước sôi. Khi nước sôi, cho lòng đỏ trứng vào luộc khoảng 5 phút. Sau 5 phút, mình sẽ vớt lòng đỏ ra và đem đi mài nhuyễn. Hoặc cô bác, anh chị và các bạn cũng có thể nghiền mịn qua rây. Xong trứng muối,
mình sẽ đi chuẩn bị phần bột. Đây là 110g bơ lạc. Bơ này mình sẽ để ở nhiệt độ phòng cho mềm nhưng mà không bị chảy. Sau đó cho vào một cái tô lớn và đánh ở số nhỏ cho phần bơ này được mềm ra. Sau đó cho vào 45g đường bột, 1 muỗng cà phê vani. Tiếp tục đánh ở số vừa khoảng 2 phút hoặc cho tới khi hỗn hợp bong lên và có màu vàng nhạt. Khi đánh bơ với đường, thỉnh thoảng cô bác anh chị và các bạn ngừng máy lại. Mình vét bơ xuống, sau đó tiếp tục đánh. Làm như vậy thì hỗn hợp bơ và đường mới thật là hòa quyện. Sau khi đánh bơ và đường xong thì mình sẽ thêm lòng đỏ trứng muối vào. Và 30g lòng đỏ trứng gà. Phần này mình không cần phải đánh lâu, chỉ cần trộn đều lại là được. Tiếp tục rây bột vào. Hana sử dụng 200g bột mì đa dụng, 20g tinh bột bắp và 20g sữa bột. Sữa bột giúp cho bánh được thơm ngon hơn. Tinh bột bắp giúp cho phần bột bánh của mình được mềm tan trong miệng. Cô bác anh chị và các bạn nhớ trộn sơ bột trước khi mình đánh, vì mình làm như vậy thì hạn chế bột bay tung tóe. Mình chỉ cần trộn bột ở số nhỏ cho tới khi phần bột thật là hòa quyện với phần bơ, không cần phải đánh lâu, chỉ cần thấy không còn bột khô nữa là được. Thời gian trộn bột của Hana chỉ khoảng 30 giây. Mình sẽ dùng tay để cảm nhận bột. Bột không quá khô cũng không quá ướt, bột rất là mềm. Và nhồi bột khoảng 20 giây cho tới khi bột thành một khối. Cho bột vào một cái túi ni lông có kích thước 20-25 cm. Bọc kín khối bột lại và để vào tủ lạnh 30 phút cho phần bột này set lại để mình dễ tạo hình. Sau 30 phút, lấy khối bột ra dàn đều và cán dày khoảng 0,5 cm. Nếu cô bác anh chị và các bạn sử dụng khuôn giống như Hana, mình không cần phải chống dính cho khuôn. Cô bác anh chị và các bạn có thể tìm mua khuôn bánh dứa trên mạng rất là nhiều mẫu, không nhất thiết phải giống như khuôn của Hana đang làm. Với cách trộn bột này thì phần bánh sau khi đóng ra rất là sắc nét. Hoặc cô bác anh chị và các bạn có thể dùng khuôn cắt bánh quy, sau đó tạo hình. Hoặc là mình có thể dùng khuôn bánh dứa bọc nhân bên trong. Hoặc mình cũng có thể vo viên, không nhất thiết phải tạo hình. Sau khi nhấn bột xong, tiếp tục để khay bột này vào tủ lạnh ít nhất là 30 phút. Phần bột còn lại thì cô bác anh chị và các bạn mình đừng có nhồi, mình chỉ cần gom bột lại, sau đó cán mỏng bột ra và tiếp tục làm cho tới khi đủ phần bánh. Với khuôn có kích thước 5 cm giống như Hana thì mình sẽ làm khoảng 35 cái bánh. Đối với phần bông trang trí bên trên, mình sẽ cán bột dày 0,2 cm. Với khuôn nhấn này, trước khi nhấn bột
thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ áo điều bột vào khuôn để một chút mình lấy ra cho dễ. Bông sau khi nhấn xong mình cũng để tủ lạnh 30 phút. Trước khi nướng bánh, cô bác, anh chị và các bạn nhớ dùng vật nhọn để đâm bên trong một chút, giúp cho phần này không bị phồng lên. Vì Hana quên nên Hana cho vào xong lấy ra nên bánh nhìn đục. Mình sẽ nướng 180 độ khoảng 5 phút. Sau 5 phút lấy bánh ra ngoài, hạ nhiệt độ xuống 160 độ C. Khi đủ nhiệt độ 160 độ C, cho khay bánh trở lại để nướng thêm 7 phút. Sau 7 phút, cho khay bánh ra ngoài để nguội trước khi quét trứng. Cho khay bông vào, mình nướng ở nhiệt độ 160 độ C 5 phút và cũng lấy ra để nguội. Để quét mặt bánh, mình sẽ sử dụng 1 muỗng cà phê lòng đỏ trứng và 1/2 muỗng canh sữa khuấy đều lên, lọc qua rây cho hỗn hợp được mịn. Bánh sau khi nguội thì mình sẽ đi quét một lớp mỏng trứng lên trên. Khi quét trứng xong thì lấy nhân ra ngoài, vo tròn, mỗi viên nhân Hana sử dụng khoảng 1 ngón tay cái. Sau khi vo tròn, ấn hơi dẹp và đặt lên phần chánh giữa của bánh. Tiếp tục đặt phần hoa này lên trên và ấn hơi nhẹ một xíu để cho hoa dính vào nhân. Và sau đó quét một lớp trứng mỏng lên bông. Phần này mình sẽ đi nướng ở nhiệt độ 150 độ C 10 phút. Sau 10 phút thì mình sẽ tắt lò, lấy bánh ra. Bánh sau khi để nguội là mình có thể dung liền. Với cách nướng này thì vỏ bánh không bị mất nét. Vì lúc bột bánh còn lạnh và mình nướng 180 độ C là mình đang định hình cho bánh. Phần bột bánh thì mềm tan trong miệng, nhân bánh thì thơm thơm, bùi bùi, béo béo của đậu phộng, ăn rất là ngon. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích cách làm này. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn một năm nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và luôn thành công trong cuộc sống.